Có một lô đất nằm trên trục đường 261 thuộc khu dân cư Len 3, tổ dân phố Ấm, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên. Vị trí trung tâm, xung quanh ngập tràn tiện ích, kết nối rất thuận tiện tới các khu đô thị lớn. Diện tích trên giấy tờ khoảng 166 m², mặt tiền rộng 7,5 m, diện tích sử dụng thực tế dôi dư khoảng 180 m². Thửa đất rộng, hình dáng đẹp, dễ bố trí xây dựng. Khu vực sát với các khu đô thị Hồng Diện, Việt Hàn và Vinaconex. Dân cư sinh sống đông, hạ tầng đã hình thành, phù hợp để xây nhà ở lâu dài, kết hợp kinh doanh nhỏ hoặc mua giữ tài sản tại khu vực đang phát triển mạnh. Khách hàng quan tâm liên hệ trực tiếp hoặc nhắn tin qua Zep Lào.